Xin chào các bạn đang đón xem video của Lên Đô Thị. Trung Quốc, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới về tổng GDP quốc gia, đang trong quá trình phát triển nhanh đến chóng mặt. Những thành phố hiện đại khiến bất cứ ai lần đầu đến cũng phải choáng ngợp. Tốc độ xây dựng nhanh như một cơn gió. Nhưng bên cạnh sự phát triển đó cũng có những hệ lụy mà hậu quả để lại cũng không hề nhỏ. Đơn cử như những thành phố xây xong mà không có người ở, và người ta thường gọi là thành phố ma. Tiêu biểu trong số những thành phố ma ở Trung Quốc chính là thành phố Ordos ở khu tự trị Nội Mông, nơi có rất nhiều các công trình lớn và hiện đại nhưng thiếu vắng bóng dáng con người. Từ lâu đã được gọi là thành phố ma lớn nhất Trung Quốc. Tại sao một thành phố phát triển như vậy lại bị bỏ hoang? Trong video ngày hôm nay, mời các bạn cùng chúng tôi đi tìm hiểu về thành phố này. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình. Trung Quốc, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới về tổng GDP quốc gia. Dù dân số gần 1,4 tỷ người, gấp 10 lần Nhật Bản, xếp thứ 3 về tổng GDP, nhưng có thể gọi là kỳ tích, bởi nhiều thập niên trước đó, Trung Quốc là nước nghèo khổng lồ. Với chủ trương, mèo trắng mèo đen gì cũng được, miễn là bắt được chuột, Trung Quốc đoạn tuyệt với chủ nghĩa lý lịch, làm nên kỳ tích Trung Quốc chưa đầy 30 năm, vượt ngoài dự đoán của mọi người. Trong mấy chục năm qua, Trung Quốc đã có những bước phát triển nhảy vọt về kinh tế lẫn khoa học kỹ thuật, làm thay đổi toàn bộ diện mạo đất nước, không còn nhìn ra một Trung Quốc lạc hậu và đói nghèo thời bao cấp. Hiện giờ Trung Quốc là cường quốc mới nổi, đang tìm mọi cách để bành trướng ảnh hưởng, từ văn hóa, kinh tế, ngoại giao, cho đến quân sự, mà nhất đới nhất lộ, một vành đai một con đường là minh chứng. Tuy nhiên, cuộc sống luôn có hai mặt, cái gì cũng phải đánh đổi. Mấy thập niên tăng trưởng nóng, năm nào cũng trên dưới 2 con số. Trung Quốc hiện đang đối mặt với nhiều hệ lụy, nan giải nhất là ô nhiễm môi trường, phân hóa giàu nghèo, đạo đức xã hội. Đặc biệt là việc thể hiện những tham vọng kinh tế. Giữa ước mơ và hiện thực luôn có khoảng cách lớn. Muốn là một chuyện, làm được lại là một chuyện khác. Dù rất khó, làm theo mong muốn của mình nhưng hiệu quả không phải lúc nào cũng tốt đẹp. Những thành phố ma là thuật ngữ chỉ những khu dân cư, được đầu tư bài bản, hoành tráng, nhằm giãn dân và hình thành những khu đô thị mới, hiện đại nhưng thất bại. Theo Tổng công ty Điện lưới Trung Quốc, cả nước hiện có khoảng 64.500.000 căn hộ bỏ hoang. Nếu tính bình quân mỗi hộ chỉ 3 người, thì tương đương hơn 200 triệu chỗ ở, gần 15% dân số Trung Quốc. Những hộ này không sử dụng điện 6 tháng liền. Công ty tư vấn G Capital Research còn mở hẳn trang web để thông báo về việc những căn hộ vô chủ, kinh nghiệm quy hoạch đô thị và phát triển nhà ở thành công ở đặc khu Thẩm Quyến, được nhân rộng cho các vùng nông thôn những tỉnh khác, nhưng kết quả hoàn toàn trái ngược. Những dự án này thường bao gồm các tòa chung cư cao cấp cho hàng trăm nghìn người, trung tâm mua sắm khổng lồ, quảng trường và thậm chí là mô hình bản sao của các thành phố châu Âu. Chưa ai có thể có số liệu thống kê tổng số vốn đầu tư vào các thành phố đang bị đông cứng. Nhiều nhất là ở khu tự trị, đất rộng, người thừa như Nội Mông, mà Cang Ba Si hay còn gọi là Khang Thành, Khang Ba Thập là một điển hình. Cang Ba Si là đơn vị hành chính cấp thị xã, nơi đặt tỉnh lỵ Ordos hay còn gọi là Ngạc Nhĩ Đa Tư,
của khu tự trị Nội Mông, rộng 355 km², dân số chừng vài chục ngàn người. Tiểu trấn Kambasi từng là một điểm dừng chân sầm uất, nhộn nhịp trên hành trình viễn thương con đường tơ lụa một thời vàng son. Vì nhiều lý do theo dòng lịch sử, tiểu trấn hoang tàn và bị xóa sổ, hiện đã được phục dựng cho du khách tham quan. Từ đầu những năm 2000, chính phủ Trung Quốc mời công ty Heroes de Maron của Thụy Sĩ thiết kế lại dự án Ordos 100 với sự tham gia của 100 kiến trúc sư lừng danh từ 27 quốc gia. Dự án như thế giới thu nhỏ về lịch sử của kiến trúc huyền thoại, một thành phố hiện đại, thông minh với dân số khoảng 1 triệu người. Theo Wikipedia, tổng chi phí cho dự án là 161 tỷ đô la Mỹ, bằng 67% GDP cả nước Việt Nam năm 2018. Dân số Nội Mông hiện nay là 26 triệu người, nhưng người Mông Cổ chỉ chiếm 17%. Kambasi, thủ phủ Nội Mông sẽ là thành phố kiểu mẫu thông minh để giãn dân từ các đô thị lớn. Kambasi là dự án đầy tham vọng của chính quyền Trung Quốc, bắt đầu được triển khai vào năm 2004 nhằm tạo ra một khu đô thị thương mại tiên tiến ở Ordos. Trong 3 năm đầu tiên của dự án, nhà chức trách thành phố đã chi đến 1,7 tỷ nhân dân tệ, tức là khoảng 272 triệu đô la Mỹ, để biến vùng đất này thành một đô thị hiện đại với các công trình công cộng công nghệ cao, tòa nhà chọc trời, viện bảo tàng, thư viện và những khu căn hộ đủ chỗ cho 300.000 người sinh sống. Thế nhưng trên thực tế, đây là những tham vọng hết sức viển vông. Đến cuối năm 2010, khu vực này mới chỉ có 28.000 cư dân đến ở, thấp hơn nhiều so với kỳ vọng. Hậu quả này có phần từ giá bất động sản tăng chóng mặt do tình trạng đầu cơ không kiểm soát. Tại trung tâm thành phố, người ta cho xây dựng một bức tượng khổng lồ của vị vua Mông Cổ huyền thoại Thành Cát Tư Hãn, đứng sừng sững giữa quảng trường heo hút được bao phủ bởi sương tuyết. Hai bên khu vực phức hợp thương mại Thành Cát Tư Hãn Plaza là những tòa nhà hùng vĩ, cao chọc trời, nhưng tuyệt nhiên không thấy bóng dáng của con người hiện diện tại nơi đây. Hầu hết các căn hộ trong thành phố Ordos đều không có người ở, một số khác đang trong quá trình thi công hoặc bị bỏ hoang. Cách đây hơn 20 năm, thành phố Ma thu hút các công ty khai thác tư nhân đầu tư bằng trữ lượng than khổng lồ của mình. Nông dân địa phương bán đất cho những người thợ mỏ và trở nên giàu có. Thành phố cổ Ordos bắt đầu phát triển với tốc độ chóng mặt. Ordos là nơi có trữ lượng than lớn, cung cấp khoảng 17% nhu cầu tiêu thụ ở Trung Quốc. Khi than ở đây được phát hiện vào đầu thập niên 90, các nông dân bán đất với giá cao cho các chủ mỏ thử. Khi than ở đây được phát hiện vào đầu thập niên 1990, các nông dân bán đất với giá cao cho các chủ mỏ tư nhân. Khi thị trường bùng nổ, hàng trăm nghìn người đã đổ xô đến đây làm ăn. Nhưng chỉ 10 năm sau, Ordos gần như chết theo làn sóng xây dựng đang bùng nổ tại Trung Quốc vào thời điểm đó. Khi bong bóng xì hơi hồi tháng 7 năm 2012, giá than giảm trong 11 tuần liên tiếp, khiến nhiều doanh nghiệp địa phương phải tạm ngừng sản xuất hoặc thu được rất ít lợi nhuận. Kinh tế ảm đạm khiến cho nhiều người bỏ đi. Những tòa nhà hiện đại mọc lên nhưng không bán được khiến nhiều chủ đầu tư phải bỏ của chạy lấy người. Trong con mắt của các nhà phê bình, làn sóng bùng nổ nhà ở Trung Quốc đã trở thành một thảm họa. Nhiều người dân bỏ tiền đầu tư vào bất động sản nhưng cuối cùng bị trắng tay. Cho đến hiện tại, thành phố Ordos vẫn chưa thể vực dậy được và trở thành bài học xương máu đối với các doanh nghiệp tư nhân trong việc đầu tư vào thị trường bất động sản.
Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với thành phố Ordos, một nơi được mệnh danh là thành phố ma lớn nhất Trung Quốc, một hệ quả của bong bóng bất động sản. Đây chắc chắn sẽ là một bài học và một minh chứng rõ ràng và cụ thể nhất về sự phát triển nóng của một quốc gia, đúng không các bạn? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.